Chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong buổi thiền buổi sáng và vẫn là 5 phút thôi. Và hôm nay chúng ta sẽ thiền theo một cái cách đặc biệt, đó là có tiếng chuông. Và các bạn cứ thả lỏng ra và mình sẽ rung nhẹ tiếng chuông để chúng ta đánh thức những cái năng lượng cho ngày mới nha. Chúng ta tiếp tục giang tay. Lần này chúng ta sẽ ngửa ở lòng bàn tay và bắt ấn như thế này. Dang rộng hai tay và để thẳng. Để như thế một lúc để chúng ta tập làm quen cho cái việc mỏi cơ. Sau đó chúng ta làm động tác vặn thừng tiếp tục. Cái động tác vặn thừng này nó sẽ giúp đánh thức cái vùng năng lượng ở tay. Chúng ta đôi khi là không để ý rằng cái tay của chúng ta rất dễ mỏi. Khi mà làm cái động tác này thì các bạn sẽ thấy rõ điều đó. Là một lúc nếu mà không quen thì sẽ mỏi. Sau đó chúng ta chạm vào phần bả vai và chúng ta xoay. Cái việc này sẽ giúp cho đỡ mỏi phần vai. Sau đó chúng ta duỗi tay về đằng trước và chúng ta làm cái động tác như thế này cho nó thoải mái. Chúng sẽ đỡ mỏi. Sau đó các bạn bắt ấn và các bạn để lên hai bên đầu gối và chúng ta thiền bình thường.